will the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư đi khổ đạt lạc, tốc chứng vô sinh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sadanto Suchedo Ye Alahudi Samyao Sanputos Ye. Namo Tak Tak Tha Tuya Daya Alahade Tamyo Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu. 我今见我的手持愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Hui Neng, Venerable Hsuan Hua, Venerable Lafong people, and all good knowing advisors, Amitabha. 诸佛菩萨六祖师父上人，各位出家人，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ, thượng kiến hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 25th of April. We are gathered in Way Mountain Temple in Rosemead, California. And this very hot day to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra when we should be on the beach. Orange County Beach, that is. Let me see. We are right now on slide number 205 of chapter 7. Okay. We're beginning a new learning about a new eminent disciple of Master Hui Neng, who came to receive instruction from Master Hui Neng. Giờ bắt đầu nghiên cứu về một cái người đệ tử trứ danh khác của ngài Hui Neng. Back then in the Chinese chant tradition, cái đời xưa đó, okay, you typically go when you hear of a good known advisor. Đời xưa mà khi nghe danh một cái người thiền tri thức đó, this is so Chinese, rất là đặc biệt cái người Tàu, okay. Where you hear of a great good known advisor, especially a famous one like Master Hui Neng. You, by all means, you make sure you go there and ask for instructions. Đời xưa hay lắm, cái truyền thống người Tàu rất là đặc biệt. Nếu như mà quý vị
nghe một cái người thiền tri thức nổi tiếng, nhất là ngài Hui Neng quá nổi tiếng này, thì quý vị là chắc chắn là phải dọn dẹp, sắp xếp mọi công chuyện để mà tới đó mà nghe, để mà thỉnh pháp ngài Hui Neng. Why is that? Tại sao như vậy? Because the Chinese has a saying, tại người Tàu có cái câu, a room has been in the dark for 1,000 years. Như họ có cái câu, cái phòng á, nó đã tối 1.000 năm rồi. Could be illuminated in one instant by a light. Và một trong chốc lát á, sẽ được sáng rõ ra bằng một cái ngọn đuốc. Okay? So that's what it is. The nature of our existence, cuộc sống chúng ta như vậy đó. We have all these obscurities that we're not aware of. We are conditioned to. Cuộc đời chúng ta như vậy đó, có những cái tối tăm trong óc của chúng ta. There's so much darkness in our mind. Óc chúng ta nó tối tăm dễ sợ lắm. A lot darker than you think. Nhiều cái tối tăm dễ sợ. And that's why you, in a Chinese tradition, bởi theo cái truyền thống người Tàu, that you best off, tốt nhất là quý vị tới gặp một người thiền tri thức để người ta giải cho quý vị. So the Chinese is very wise. They are trained in the Chan tradition, in a Mahayana tradition, theo cái truyền thống Đại Thừa, theo truyền thống Thiền tông Đại Thừa đó. Là mình tới gặp người thiền tri thức để mà ngài gỡ cho những cái rối trong lòng của mình. So you go seek a good knowing advisors for him to undo the knots in your mind. Cái óc mình nó có những cái gút mà cái người thiền tri thức khi người ta giỏi, người ta nhìn, ta thấy được, ta tháo cái gút cho mình được, chứ mình thở không được. It's undoing the knots by yourself would take lifetimes. Sự thật, nếu mà quý vị tự mình mà cố ý gỡ những cái gút đó, phải tốn triệu kiếp gỡ mới xong. Okay. For instance, ví dụ, when we explain the Avatamsaka Sutra, chẳng hạn như khi mà quý vị sẽ bắt đầu giảng cái kinh Hoa Nghiêm đó, in chapter 39, cái chương 39, entering the Dharma realm, nhập pháp giới, ru phà chia. So chia here is the same thing as Master Xian Jie. Okay, he's supposed to enter the Dharma realm, but it might take some time before it's ready. My first disciple, what I had in mind is to train you so that you are able to enter the Dharma realm. Okay, thành ra đệ tử đầu tiên của thầy cố ý là muốn huấn luyện để cho nó được nhập được cái pháp giới. Anyway, so this entering the Dharma realm where the pure youth, good wealth, đây là ngài thiền tài đồng tử. He went around and talked to 54 different good know advisors. Ngài mới thỉnh tham phỏng mấy cái san phẳng Chinese tham phỏng, san phẳng 54 vị thiền tri thức, 54 người thầy nổi tiếng. So the first one is referred by Manjushri, cái người thầy đầu tiên hết á, thiền tri thức đầu tiên hết á. Xong rồi ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát á, mới giới thiệu cho cái người thiền tri thức đầu tiên. He referred him to the first good advisor, and so that's how good wealth went there and learned from this good advisor, and he became enlightened and increased his level of enlightenment.
Ngài thiền tài đồng tử mới gặp những cái vị thiền tri thức, và mỗi người đó được giới thiệu nhau để mà Ngài đồng tử thiền tài có thể càng ngày càng tiến bộ và trong cái việc tu hành của Ngài. And typically, these good advisors, những cái vị thiền tri thức này, you know, they said, for example, the first one, he's the first ground bodhisattva. Cái Ngài kia là người đầu tiên là Ngài Sơ Địa Bồ Tát. He says, I listen to, I believe vaguely, the sound of the ocean. Tôi nghe cái âm thanh của biển. Could be the first or second ground bodhisattva. I don't remember exactly. It's been like 20 years since I last read it. 20 năm rồi thầy mới nhớ đọc cái đoạn trước 20 năm rồi. So forgive me if I am a little bit fuzzy in my memory. 20 năm trước thì bây giờ già hơi lầm cẩm một tí. But anyway, either the first or the second good advisor says he became enlightened, got the way he was by listening to the sound of the ocean. Người thiền tri thức thứ nhất và thứ nhì đó nói rằng tôi đạt cái trình độ của tôi, giác ngộ của tôi, sơ địa hoặc nhị địa đó bằng cách ngồi nghe cái âm thanh của đại dương. So he would sit by the ocean, ngồi bên cạnh đại dương, and listen to the sound of the ocean, nghe cái tiếng của đại dương. Okay? And that's how he became enlightened. Và nhờ như vậy mà đắc đạo. And he says, you know how long I had to do that? Ông người thiền thức mới nói là ông có biết là tôi ngồi bao lâu, nghe tiếng đại dương bao lâu? Did you know how long I had to listen to the sounds of the ocean? Any guess out there? Ai muốn đoán thì cần ngồi bao lâu không? Those of you who read, do not cheat, do not go to chapter 39. Không được tới cái chương 39 mà ăn gian. I see green. Guess. Guess. 17 lifetimes. 17 lifetimes. 17 kiếp. Good guess. Anyone else? Pretty good guess. How many lifetimes? How long did he have to sit and listen to the sound of the great ocean? Ông phải ngồi nghe cái âm thanh, quán âm thanh đại dương biết bao nhiêu thời gian. The rest of you. Yes. Many kalpas as sands in the Ganges. So he read the book. Oh, this guy cheated. Cái người nói, countless kalpas. Dễ sợ. Gọi là tràn gian đại kiếp. Ngồi nghe âm thanh đó. He contemplated the sounds of the ocean for countless kalpas. Biết bao nhiêu kiếp. Don't be so impatient. At least he knew what he's supposed to be doing. And unlike us, who've been revolving the wheel for countless kalpas, not knowing the way out. Cái vị thang nó thật lâu dữ. Nhất ông này, ông ngồi được mà tràn hải kiếp mà còn có cái đường lối thoát. Còn mình đã từng luân hồi tràn gian đại hải kiếp mà không tìm được lối thoát. You see that? So that's why the Chinese are smart. They don't sit and contemplate the sounds of the ocean. Người Lào ta khôn lắm. Okay. Người ta không có ngồi để mà quán cái âm thanh của đại dương. They went and saw Hui Neng. Tàu khôn chạy tới gặp ngài Hui Neng cái đó. And so typical of these great monks, they came and saw Master Hui Neng and received instructions, and they, Master Hui Neng taught them the Mahayana Buddha Dharma. Và những cái người đó tới gặp ngài Hui Neng, được ngài Hui Neng truyền những cái pháp đốn ngộ, and they became enlightened. Oh, that's you. Yeah, you recognize you being beckoned. Okay, that's why. So
This is one of the nice things about the Mahayana, the Chinese Mahayana culture that is quintessential Chinese. Thành đây là một cái tinh hoa của cái người văn hóa người Tàu. Okay? So those of you who has a little bit of Chinese blood, Chinese in your DNA, you do have the edge over the rest of us Westerners. Là những cái người mà có mà một tí mà dòng máu người Tàu trong đó đó. I feel the Vietnamese are half Chinese. Anh nghĩ người Tàu, I'm pure-blooded Vietnamese. But somehow I feel I have affinities with seeking a good no advisor thing here. Okay. Anyway, it's not about me. So this is something, folks, that's very important. If we want to propagate Mahayana, thành ra cái này, thầy nói cái này rất quan trọng. Nếu mình muốn truyền cái pháp đại thừa này, we have to transmit the Sutra Dharma. Phải truyền cái pháp đốn giáo này. Okay. That Master Hui Neng specializes in teaching. Ngài Hui Neng có cái biệt tài Ngài Hui Neng. Okay, so let's investigate Master Hui Neng's teaching. Thành mình nghiên cứu cái lời dạy của Ngài Hui Neng. Sutra text. Bhikshu Zhi Tong, a native of Anfeng in Shaozhou, had read the Lankavatara Sutra over 1,000 times, but still did not understand the three bodies and the four wisdoms. Sân Zhi Tong, Shaozhou, Anfeng人, Chu kan lẫn chế kinh, yue jian yu bian, bu hui san sân sư chư. Tăng Trí Thông, người quê ở An Phong thuộc Thọ Châu, ban đầu xem kinh Lăng Già đến hơn 1.000 lần, nhưng không hiểu được tam thân tứ trị. Commentary on slide 206. This monk here has read the Lankavatara Sutra over 1,000 times. Đọc cái kinh Lăng Già hơn 1.000 lần rồi. Lankavatara Sutra is used to be the Bible of the Chan school. Đời xưa cái kinh Lăng Già này là cái kinh chính của cái dòng Thiền Tông người Tàu. When Buddha Dharma brought the Dharma over, Mahayana over to the US, I mean to China. Khi mà ngài tổ Đạt Ba đem cái Thiền Tông từ bên Ấn Độ qua Trung Hoa, so he said that people, if they want to become enlightened, they need to investigate the Lankavatara Sutra. Ngài nói là mấy cái thời đầu, the first 5 Patriarchs, they stress teaching Lankavatara Sutra. Hồi trước họ nhấn mạnh cái kinh Lăng Già này. It's not when my master, in contrast, when Master Hsuan Hua brought Mahayana over here, ngược lại khi mà ngài tiến hóa đem cái đại thừa qua xứ Mỹ này, he stresses the Shurangama Sutra. Ngài này nhấn mạnh cái kinh Lăng Nghiêm. The Shurangama Sutra is probably a better sutra for the Chan school than Lankavatara Sutra. Thầy nghĩ là cái kinh Lăng Nghiêm nó quan trọng và có nhiều cái đề tài nó phong phú hơn về cái Thiền Tông hơn là kinh Lăng Già. Even though I never had the chance to look into the Lankavatara Sutra, thầy chưa có cơ hội đọc cái kinh Lăng Già này. Okay. And at the rate we going, cuộc đời này, and this lifetime here, if I don't think I have time to even look into it. Bởi vậy thời cái bận rộn quá, cái kiếp này chắc là đọc kinh Lăng Già không đủ luôn nữa. Okay, there's so much work that needs to be done. Phải có nhiều chuyện phải làm. Okay. Okay, so
So this sutra here is the teaching between the Buddhas and Bodhisattvas, Mahamati, great wisdom. Kinh này là cái kinh giữa cái lời dạy giữa Đức Phật và Bồ Tát Mahamati, gọi là đại trí, set in Lanka, ở trong cái đảo Lanka, and it's the capital of Ravana, king of the Rakshasa demons, and it's very important scripture for the Chan school. Cái kinh này là rất là quan trọng trong cái dòng thiền tông mình. All right, so this man here read it 1,000 times, đọc cái kinh 1,000 lần rồi. And on slide 207, tấm 207, what is this teaching about? In general, nói một cách tổng quát, kinh Tăng Già là về cái gì? It's about recognition that the objective world is like a vision, is a manifestation of the mind itself. Nói rằng cái thế giới ở bên ngoài, okay, chỉ là một cái vision. What's vision in Vietnamese? Một cái thấy thôi. Và chỉ là một cái biểu hiện của cái tâm mình thôi. Okay? And so it teaches cessation, ignorance, desire, deed, and casualty. Và dạy về cái ngừng cái ngu si, ngừng cái dục vọng, và có cái nhân quả. Okay. And thus you have cessation suffering that arises from discrimination. Và có thể ngừng lại được cái khổ, mà cái khổ nó từ cái tâm phân biệt. You got it? You got this thing here. You don't need to read the Lankavatara Sutra, or you probably are enlightened already. Nếu quý vị hiểu được cái này, là quý vị đã giác ngộ rồi. Okay. One thing that's interesting here, cái kinh này, cái tấm này, in 207, it says, suffering arises from discrimination. Cái câu cuối cùng nói rằng cái khổ nó sinh khởi từ cái tâm phân biệt của mình. When you discriminate, okay, you are creating suffering. Okay. Là khi mà cái tâm quý vị nó phân biệt đó, là quý vị đang tạo cái khổ cho mình. Agree, disagree? Đồng ý là không đồng ý? Why you are so sleepy? Ngày nay quý vị ai cũng ngái ngủ hết. Everyone sleeping. Yeah. Can you think of something that will bring you happiness when you discriminate? Hỏi ngược lại, có ai có thể nghĩ được một cái khi cái vị tâm phân biệt khiến cái vị hạnh phúc không? Can you think of anything that brings you bliss and joy, or maybe happiness through discrimination? In your own life, can you think of something that when you discriminate, it makes you happy? Thì hỏi cái vị là những cái người đó, cái vị nghĩ với coi, trong cuộc đời cái vị đó, khi óc phân biệt cái vị nó khởi lên đó, thì nó tạo cái sự hạnh phúc sung sướng cho cái vị. Yes, Black. Sometimes I like solving problems, which I mostly do by just thinking about them. Solving problems? Like the kind of work that I end up doing. And makes you happy? There's some happiness from that. Okay, so this gentleman here says, when I have a problem or problems, I solve my problem or problems, it makes me happy.
Khi tôi có vấn đề mà tôi giải quyết được là khiến tôi hạnh phúc. Only happens to him, it never happened to me. I have so many problems every day. Mỗi ngày thầy biết bao nhiêu vấn đề, and I solve so many problems. I only suffer more. Thế càng ngày thế càng khổ thế mà. How can I be happy? Describe your happiness, please. I'm curious now. You doing something clearly right. I'm not. Rõ ràng ông này làm cái đúng mà thầy làm sai. Go ahead. Orange it. Maybe there's just the attachment to either to figuring something out or to getting things done. But sometimes then there is a certain satisfaction from completing them or working out a solution to success. Yeah. Completion. Something along those lines. Sung sướng vì có sự thành công, có sự làm xong công chuyện. The rest of you, please chime in. Yes, Green. Well, you go out with a beautiful woman in a classic Cadillac. That's discrimination, isn't it? Makes me happy. A woman in a pink Cadillac makes you happy? Classic Cadillac. Classic Cadillac. It's got to be my Cadillac, and she's got to be your with Cadillac. she's got to be with me. Got to be with you. That's discrimination. Being it makes seen. me very I'm sorry, happy. I missed that part. Being seen with a classy woman in a pink Cadillac. Well, I don't care if people see us or not. I know that it's a beautiful Cadillac. I know the woman's beautiful, and that's discrimination as hell. And so that makes you happy. Makes me happy, absolutely. He's a lot more practical. At least I can understand that. Your completion, mô miệng chỉ教 something, huh? Mô miệng chỉ miao, mô miệng chỉ miao. I listen to him say, I don't get it. What's the great thing about I do so many things every day, so many things every day. I'm so unhappy every day. Someone says, be seen with a gorgeous lady in a Cadillac makes him happy. Yes, that gentleman here. Yeah, black. Thầy, mình đi thấy homeless ở ngoài đường, mình đi xe phòng mình thấy mình ăn vui vẻ hơn. He says, I see a homeless person on the sidewalk, and I feel so happy. Thấy một người mà không có nhà, vô gia cư, ông cảm thấy mình hạnh phúc dễ sợ. You have a home to go back to. A wife who yells at you, but at least you have a home. Nay nhất vợ tôi mắng tôi, nhưng tôi còn có nhà. Oh my God. I can't fight that. Cái là thầy không thể nào mà phản kháng được. Pinky. No pink? No? We all want to hear a pleasant sound, and then we don't like to be scolded or yelled at. Muốn được khen, không muốn được mắng. So whenever you hear scolding, you like it or what? Oh, người ta khen mình mừng vậy, sợ. It's just like Alung, good boy, Alung, yeah. When you call Alung good boy, như cái thằng nhóc vậy, mỗi lần thầy khen đó là nhỏ, con ngoan quá, là cái người này cười tít mắt, hít mắt. Yes, anyone else? God is, how I'm going to fight these confused people? Sao giảng cái vị giải quyết được cái rối lòng của cái vị bây giờ? Yes, internet. Din Tai said when he discriminates and chases after materialistic pleasures, it makes him happy, but he knows it's temporary. But he can't help it. Isn't this a part of being a normal human being and leading a normal life? Why is it you guys are so practical? Nói là sống bình thường, mình đeo đuổi cái mình thích thú thì mình được thì mình sung sướng. Cái đó là những điều tạm thời thôi, những điều không biết cái là khổ là sung sướng. When you
discriminate, that is suffering. And you forgot about the fundamentals. Quý vị nhìn cái này, quý vị không thấy được cái cốt của cái vấn đề. Okay? You got my drift? You only look at you're missing the meaning of this phrase. Discrimination makes you unhappy. Cái tâm phân biệt nó khiến quý vị khổ. It's right there. You get it or not? No, you don't. Oh, Lord, why me? Yes. Someone is asking, Jia is asking, what if nothing makes me happy? I feel good only when I cultivate. Oh no, she's so depressed. Nothing works for this lady here. Okay? She says, nothing makes her happy. I think she's married, I heard. Người đã nói là không có gì mà làm tôi hạnh phúc hết, sung sướng hết. Tôi nói, ủa, hình như cái bà này hình như có gia đình thì phải. Never mind. I must be a different cha that I know of. Chắc cái người khác rồi. I'm probably mistaken. Huh? Okay. In the future, do not bring up names, please, because it could be self-incriminating. Trong tương lai, các vị không nên nêu ra tên, because it's, we should also get some kind of thing to disguise your voice as well. Trong tương lai, mình nên có cái máy để mà nó đổi cái âm thanh mà luôn nữa. Chứ nhiều khi we don't want your family to even to recognize your voice. Nhiều khi nói mà sợ người trong gia đình mình nhận được cái giọng của mình phiền lắm. Listen, folks. It's so right there, and you missed the point. Ngay đó mà quý vị không thấy được. Discrimination makes you unhappy, right there at that moment. Cái tâm mà phân biệt đó khiến quý vị khổ ngay lập tức. Pink. Doesn't it improve the quality of your suffering? Does discrimination improve your quality? The quality of your suffering. The quality yourself. Phân biệt nó khiến mình tiến bộ cái bản ngã mình. Well, all of life is suffering, but if you're really discriminating, you can improve the quality of your suffering. The quality of the suffering. Yeah. But there's still suffering. That's the It's whole still point. suffering. Of course, It's still suffering. Yeah, it's suffering. Yeah. Okay. Because let's talk about. Someone said, someone who shall remain nameless says, if my date is gorgeous looking, it makes me happy. Yes, something like that. Huh? Nói, bồ tôi mà đẹp là tôi hạnh phúc dễ sợ lắm. Okay. Is that happiness or is that suffering? Cái đó là hạnh phúc hay là khổ? I'm asking you. Come on, don't look at me and have this sheepish look. So, can I be honest about this? It's happiness, right? Rõ ràng là hạnh phúc. Clearly it's happiness. Yes? What was that again? If you're seen with a gorgeous lady, okay? It's not being seen. Being seen has nothing. Just being with a gorgeous lady, Right. never mind. Right. Oh, please. Right. So picky. You feel happy? Yes. Yes? Yes. Okay. Được, bồ mình nó đẹp á, mình hạnh phúc dễ sợ lắm. This man is so shallow. I mean, God. Cái người nó nông cạn dễ sợ lắm. Yes, internet. When you're in your 20s. Not when in your 20s. Why? What's wrong in your 20s? Huh? It's when you're in the 20s, being seen with a gorgeous girl doesn't make him happy. So this man is also depressed as well. Cái ông này cũng bị bệnh chán đời. Huh? Who said that? It's a man, a young man. He says, I remember when I was in my 20s,
I was with the gorgeous women in colleges. Didn't make me happy. Okay, no, but it's not about that. It's about the fact that this man here, when he's seen with a gorgeous lady, or to be fair, a gorgeous man, who cares? Okay, a gorgeous someone. Okay, it makes him happy. Người này hạnh phúc dễ sợ lắm. Is it happiness or suffering? Cái đó khổ hay là sướng? In that happiness, let me tell you, trong cái sung sướng đó, okay, there's suffering. Trong cái sung sướng nó có cái khổ. What suffering is there? Huh? Black. What suffering is there? Sợ thằng khác nó cua mất nhớ đó. Speaking from experience. You know what he said? Someone is trying to steal her from me. The Vietnamese has a saying, sir. He says, a pretty wife is someone else's woman. Vợ mà đẹp á là vợ của người. No? You Vietnamese agree or disagree? Does it sound right, the quote? You know, when your wife, a pretty wife is someone else's woman. Meaning that if you have a pretty wife, so there's so many men and women who are going after her. So you never are safe. Thành ra vợ mà nó đẹp chừng nào, có những người theo đuổi bà chừng đấy. Đúng không? That is suffering. So you say you're happy, but that happiness actually built upon a bigger chunk of fear. Tại khi cái hạnh phúc người ta, ông này cũng thấy đó, thiệt sự nó dựa trên cái nền tảng của cái khổ, của cái sợ, the fear of loss, sợ bị mất. I don't know if you still remember, but I still remember when I have something precious that I like, the first thing comes in my mind is that we need to protect it, this fear. I remember when I first got our Sharia collection, thầy nhớ đó, cái thầy khi mà có gì mà tốt là sợ mất, dễ sợ lắm. Thầy nhớ khi mà có cái bộ sưu tập xá lợi Phật đó. Okay, I saw how the look in my disciple, thấy cái học trò, thấy cái mắt nó nhìn nó thèm thuồng dễ sợ lắm. These people from Germany, người từ Đức qua nó nhìn nó trố này. And I was so fearful. I immediately got someone, one of my disciples, to refer me to a security expert. Có cái bộ sưu tập, thầy sợ dễ sợ lắm, là sợ nó ta vào ăn cắp. Okay, it's priceless. So I feared for the first 9 months to a year. I was fearful that someone would try to steal it from us, and I'd be known as a monk who got stolen. Thành lúc đó mà thầy được cái bộ sưu tập, thầy sợ mất dễ sợ. 9 tháng đầu tiên đó, mừng năm đầu tiên thầy sợ mất dễ sợ. Thầy mất một cái mang tiếng dễ sợ. It's very bad for you because if the shares, you can't even keep shares, how can you keep anything at all value? Xá lợi Phật mà giữ không được thì còn giữ được cái gì bây giờ? Okay, so anyway, my point here, I don't know you agree with that, sir, is that actually a gorgeous woman is enjoyable, but actually you, in the back of your mind, always fearful that she will leave you. Cái thiệt ra người phụ nữ or handsome man, hoặc cái người bồ đó, người ta xinh đẹp á, là mình sung sướng thiệt, nhưng đều trong cái sung sướng đó mà có cái sợ là mình mất người đó. You fear the loss. Agree or disagree? Đồng ý hay không đồng ý? It's true. Now looking back, you remember that feeling? Nhớ lại. Yeah. And what about the man? Someone said that I solve a problem and makes me happy. Có người nói là tôi giải quyết một cái vấn đề được là tôi cảm thấy hạnh phúc.
What's the suffering there? Nó khổ chỗ nào? Is there any suffering there? Có khổ gì trong đó không? I think an exception. There's no unhappiness, no suffering at all. Thầy nghĩ không có khổ gì hết đó. Yes, green. There's more suffering because she left. What? Because she left. Yeah, after she left. No, I'm talking about if you can figure out how to solve your problem. It makes you happy. My point is that it's suffering. Đối với thầy cái là vẫn khổ như thường. What kind of suffering? Nó khổ chỗ nào? What kind of suffering, sir? Nó khổ là tại vì nó chỉ tạm thời thôi. Change and impermanence. Change and impermanent. No, I'm thinking something more practical. Thầy có chuyện nó còn xác thực hơn nữa. Yes, Green. If he cannot, What suffering is there? You solve a problem. You're so smart. You're so good. Mình giỏi quá, mình thông minh quá. Yes. When he solves the problem, his ego gets bigger, and when he cannot solve the problem, he gets so afflicted. No, we're talking about that moment right there. That he solved the problem. He feels so good. What suffering is there? Cái khổ chỗ nào? He's obsessed with solving the problem. Is that suffering? What is suffering? Let me explain to you. This is so easy. This is why you think it's easy to explain, but he gave an example. It's very tough to undo. Okay, this is a very good example, very tough example. Cái này là cái ví dụ rất là hay. Tôi giải quyết một vấn đề tôi rất là sung sướng. Okay. Như thầy nói ngược, trong đó có cái khổ. What is the suffering there? Cái khổ chỗ nào? Black. Thầy ông sợ sẽ có một vấn đề khác tới nữa. He says he fears of a new next problem. No, he just said, I don't care. Give me another problem. I fix it too. Yes. Vấn đề khác tới, tôi giải quyết cho. What suffering is it? Internet. This is so much suffering you don't even see. Khổ dễ sợ. He doesn't see his own suffering. Không thấy cái khổ của ông ấy. Yes, internet. sometimes there's no problem, he makes a problem into it. No. You guys missed the point completely. Quý vị vẫn chưa thấy được cái khổ này. You haven't seen his suffering yet. Anyone? I give up. Green. Yes. What suffering is there? Wanting more? Wanting more. I need something more meaty, beefy. No, I mean more concrete. Phải nói chính xác hơn, xác thực hơn một tí. Yes. What suffering is there? Let me tell you. He sits there being happy with his solution. And he says, oh, I feel so good, I'm so smart, I fix this problem. Huh? Okay? Ông ngồi, thì cứ tưởng tượng. Picture this. He says, I'm so happy, I am so smart. I am a problem solver, I'm a great problem solver. Huh? Okay? Next time, he's gonna do that, right? So he says, okay, lần sau khi mà giải quyết một vấn đề cũng rất hãnh diện, rất hạnh phúc. And then what happens? Immediately in his mind, he remembers the gentleman who's so happy with a gorgeous blonde next to him. He says, this is not happiness, that's happiness. My point being that the happiness he experiences, okay, is not
quite. It's more other things that will make him happy as well. Okay? So in the back of his mind, he says, I feel so good right now, but I wonder, what if I have a redhead next to me? I wonder if it's better or not. Now the master explained about it. I wonder now. He's going to wonder, ooh. So he discriminates between his happiness and someone else's happiness. Okay? Now you're aware other people are turned on by other things. Other people, I mean. Okay? The point being that you're never satisfied. Okay? Cái khổ là mình vẫn còn đòi cái hạnh phúc. Chẳng hạn như mình nói ngồi, mình sung sướng, nói tôi là giỏi, tôi thông minh, tôi giải quyết hay dễ sợ. Rồi bây giờ vì mình nghe cái pháp rồi, bây giờ thắc mắc, óc nó khởi lên, nói cái người ta, những cái người mà có bồ rất là đẹp đó, hạnh phúc của họ, nó so sánh hạnh phúc của mình nó khác nhau chỗ nào ha? What's the difference between his happiness and my happiness? Okay? And you begin to have doubts. And that's suffering. Đó là khổ. I'm giving you very rough examples. If I dissect into a deeper level, you see it's a lot of suffering based on the Buddha Dharma. Thì vì cái chuyện cho vui vui, cái vị cho vui vậy thôi, cho quý vị hiểu về cái phương diện mà vật chất, nó thấy là cái khổ trong cái vị chưa hiểu rõ. Còn đấy thì cái phương diện mà Phật giáo mình cái đó là khổ. In a Buddha Dharma, what is suffering? What is the commonality between that suffering and his suffering and his suffering and all these people's suffering? Who discriminates? Ai là người phân biệt? Who? The self. Bản ngã nó phân biệt. Okay? If you have a self, that is suffering. Còn cái ngã là còn khổ. Okay? Còn ngã là khổ. If you still see yourself, you are suffering, and yet you can't even see it. Cái Phật giáo, this is what the Buddha Dharma teaches you. Phật giáo dạy cái gì đó, còn bản ngã là còn khổ. Thấy không thấy, ráng chịu. Whether you see your suffering or not, okay, you are still suffering. Không thấy cái khổ, vẫn là khổ như thường. What suffering are we talking about? Khổ chỗ nào? You are happy right now with the chick, I mean the lady, and you're happy in your mind about a thing, but underneath cái vị sung sướng, hãnh diện đều ở dưới, ngầm ở dưới. Okay, your mind is bombarded with the madness of your sense organs. Cái tâm quý vị nó đang bị điên đảo với biết bao nhiêu những cái lục trần, nó đang thô thập vào, nó đang quấy ở trong. It's messing you up, your mind up underneath, and you're distracted by this thought only. But underneath is very deep level of suffering. It's chaos. Thành về Phật pháp mình, cái vì còn cái bản ngã đó, thì cái lục trần đó, nó khiến cái tâm quý vị nó điên đảo. Thành cái điên đảo đó là cái khổ mà nó 24/24, it's 24 hours a day. Okay? Right? And that's in Buddhism, what is it called? The raging five skandhas. Cái đó là or simply put, another way to explain it is bian. Wow, the suffering of change. You're dying, you're decaying.
Cách khác nữa, cái vị đó là cái vị đang chết, dần dà chết. You just don't see it. That's all. Mình đang chết từ từ, chết dần, chết mòn, chết dần, chết mòn. You're dying slowly. You have one more wrinkle tomorrow, and one more micro wrinkle, and gets deeper as soon you do ceremonies. cái da mình nó nhăn, mà lúc mà lên làm lễ mình cần không. So much suffering, khổ dễ sợ. Okay, so discrimination from the five sense organs. Okay, it's cái óc cái vị đó, nó luôn luôn nó bị cái lục trần đó, nó khuấy, và cái nó khiến nó cái phân biệt. Okay. Is that clear? So far, so good? So you can explain this suffering from discrimination at two levels. Anh giảng cái vị biết á, cái khổ, giảng cái khổ từ cái tâm phân biệt nó có thể giảng hai cái trình độ. At the low level, you talk about you can explain that your shrink can do a better job than me, and give you the psychology behind the suffering of that. Or at the Buddhism level, it's very, very deep, that no one is spared from. Thành thầy giảng cái khổ đó, từ cái tâm phân biệt đó, nó xảy ra tại vì có hai cái trình độ thấp đó. Thì nói là tại vì cái óc mình nó so đo quá đấy, cái đòi hỏi hoài thành nó khổ, không bao giờ đủ hết đó. Nhưng đều với trình độ Phật giáo thì cho cái vị thấy là cái bản ngã mình đó, nó khổ dễ sợ lắm, nó tạo cái khổ mình không thấy được luôn nữa. Yes, Pinky. Well, but your Buddha nature is not enduring that suffering, is it? The Buddha nature has no suffering. Exactly. Phật tính không có khổ. That's Okay. what I was thinking. All right. Okay, and so this Lankavatara Sutra, thành cái kinh Lăng Già này, okay, it in theory nói về cái lý đó, okay, they talk in general about there's a need to stop ignorance, desire. Thành ra cái kinh Lăng Già giảng về các vị thấy rằng có cái tầm quan trọng của cái cần diệt cái ngu si, cái vô minh và cái tham dục. So far so good. It says it's so important. You want to end suffering. Muốn ngừng cái khổ. You have to stop ignorance and desire. Phải bỏ cái tham dục và cái vô minh. So far so good. Okay. And be aware of causality. Và nhất là nhấn mạnh tới chú trọng tới cái nhân quả, cái luật nhân quả. No one is above that. So far so good. Okay. And so you see in general, anh quý vị thấy á, okay, this Lankavatara Sutra here explains it at the theoretical level. Okay, thằng nói cái kinh này là nó giảng về cái lý thuyết, cái lý thôi. Okay, compare to Shurangama Sutra, ngược lại cái kinh Lăng Nghiêm. Okay, in Shurangama Sutra, the Buddha explains in greater details how to kill the ego, which is the source of all suffering. Trong kinh Lăng Nghiêm đó, Đức Phật giảng cái vị có những cái chi tiết để cái vị biết là cái bản ngã cái vị ra sao, làm cách nào để mình diệt nó. So you see, the Shurangama Sutra is much more detailed. About give you much greater details about cultivation and this Lankavatara Sutra. Cái vị thấy kinh Lăng Nghiêm đó, nó cho cái vị dạy cái vị về những cái phương pháp tu luyện đó, nó đầy đủ hơn là kinh Lăng Già. So initially, when Buddha Dharma brought Mahayana to China, the level of sophistication is not very, very high, and the level of blessing is very, very high. Hồi đó khi mà ngài Bồ Đề Đạt Ma qua đấy, cái trình độ như thời đó, cái phước họ cao dễ sợ lắm. So for him to explain this theory of the Lankavatara Sutra, it's good enough.
Là đời xưa những cái người đó trình độ họ cao đó, ngài Bồ Đề Đạt Ma giảng về kinh Lăng Già đó, thì họ đắc đạo được. Whereas for us in a Dharma ending age, cái thời mạt pháp chúng ta đó, we need more. Chúng ta cần cái chi tiết hơn. We need to have more greater details on how to cook rice, how to fry rice, how to make pasta. Okay? Như cái thời chúng ta cần cái chi tiết, cần cái sự hướng dẫn nhiều hơn nữa. And that's why the Shurangama Sutra is much more appropriate for us than the Lankavatara Sutra. Thành ra vì vậy cái thời mạt pháp chúng ta đó, muốn hiểu cái Phật pháp đó, nghiên cứu kinh Lăng Nghiêm nó có ý nghĩa hơn là kinh Lăng Già. So far so good. So that's why having said that, I don't plan to explain the Lankavatara Sutra. Thành nói xong rồi thầy không có thời giờ giảng cái kinh Lăng Già đâu. If I had time, I would explain the Shurangama Sutra. Có thời giờ thầy giảng kinh Lăng Nghiêm còn có lý hơn. So far so good? Okay, very good. Continue. 208. So here the disciples can first have a clear understanding that all things are only manifestation of the mind itself. Thì trước hết những người mà đọc kinh này sẽ hiểu, kinh Lăng Già sẽ hiểu rằng mọi vạn vật nó chỉ là nó phản ảnh của cái tâm mình thôi. Okay, that's very good. All the things you see out there are only a reflection of your mind. Tất cả cái gì quý vị thấy, okay, nó chỉ là nó phản ảnh là cái tâm của quý vị thôi. Okay, remember what's an example? Ví dụ sao? Remember, anyone ever lost your car keys? Ai mất chìa khóa xe không? Huh? A few of us have misplaced our car keys. Oh, by the way, I need my van key back. Okay. Don't you dare leave without giving me my van key. Okay. And remember, I don't know if you still remember. Thầy biết cái vị còn nhớ chừng này không? I remember my prior life. Okay. I would misplace my car keys. Thầy nhớ cái cuộc đời trước của thầy đó. Chuyên môn kiếm chìa khóa xe, không kiếm không được. Anyone? It happened to me at least a dozen times per month. Tháng mất cả 12 lần. Okay? And then what? What happened? It's right there on the kitchen counter. And you walk by there, 20 times, you still don't see it. That's what really bugs me. Thầy bực nhất là sau khi kiếm được chìa khóa mới thấy là nó ngay trước mắt mà nó bắt không ra. Orange. Yes, sir. Karmic obstructions. No, the mind. In the mind. The mind is not looking for it right there in front of the counter. It's too easy. Well, cái tâm mình nó nhất định nó không chịu nhìn nó cái chỗ cái bàn cái sink của mình đó. Nó đi kiếm chỗ khác. It goes by. No, it cannot be there. It has to be somewhere else. See that? So it's reflection. Whatever you cannot see is a reflection of what your mind says. No, it cannot be there. Okay? Nên quý vị thấy cho quý vị nhớ cái ví dụ đó. Là cái tâm mình nó không nghĩ là cái chìa khóa nó ở đó. So even though your eyes, can perceive it, the mind doesn't. Thành con mắt mình nó thấy được cái chìa khóa này, cái tâm mình no, cannot be. Isn't that cool? Yes? So many of you will say, that's what happened to me. Okay, so everything is a manifestation of your mind only. Thành ra chứng minh quý vị thấy rằng là cái vị thấy được tại nhờ cái óc cái vị nó tạo ra. Whatever you perceive is through your mind. So far so good. That's first. Okay. Second, you must discard notion of birth, abiding and disappearance. Thứ gì? Phải bỏ những cái quan niệm của sinh và trụ và diệt. Birth, production of dwelling or abiding or annihilation or disappearance. Okay?
And then cái này nói về these are Buddhist principles, Buddhist concept. Đây là cái lần thứ nhì này, phần thứ nhì là nói về những cái giáo lý của Phật giáo mình. There's production, birth is production, có cái sinh, and dwelling and extinction. Those are the transitory nature of existence. Đây là nói về cái cuộc sống, cái tất cả trên mọi vật trên thế gian này mình thấy được rõ ràng nó sinh diệt. You produce, something happens, appears, you produce, you born, and then you dwell. Mình sinh ra xong mình trụ, you stay there for a while. Okay, you got your job for a while until the coronavirus comes and you got fired. Okay, and then you disappear from your company, lost payroll. Sorry, it still hurts. Mình vào làm nhân viên cái hãng, xong rồi mình ở làm việc đó là sinh, xong rồi trụ là mình làm việc ở đó thời gian, xong rồi mình diệt là bị coronavirus, thành ra bị hãng nó đuổi mình đi, không có tiền trả mình là bị đuổi mình đi, đó gọi là diệt. So far so good. Okay, and it says you need to discard those notions, phải bỏ những cái quan niệm đó. Third, you must clearly understand egolessness of both things and persons. Và thứ ba, phải hiểu rằng là cái người và vô tình và hữu tình đều là không có bản ngã. Things meaning insentient beings. Persons are sentient beings. Okay. Is that clear? Sentient beings are like people, Yu Qing. Okay, is the people, the beings who have emotions, feelings. Person refers to people with emotion and feelings. Okay, người có nghĩa là hữu tình, mình có cái tình cảm ở trong. And things are they have no feelings, no emotion. Cái vật là không có cái tình cảm ở trong. Okay, and both living beings and insentient beings have no self. Hữu tình, vô tình đều vô ngã. Okay, there's no self at all. So far, so good. So this is basically the teachings of the Lankavatara Sutra. Thành đây là cái nói một cách tóm tắt là cái bố cục, cái ý nghĩa của kinh Lăng Già. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, internet. Can I ask a question from last week's lecture? Of course. Master talked about that we receive the riches or lack of what we are destined to receive. Regarding the life we lead in the saha road, is that also destined to some extent? Yes, it's what I'm talking about. I'm talking about the fact that you have pre-programmed in your DNA already. When you received this body here, and you came here and got your body, là khi mà quý vị tới quả Ta Bà này mà thọ cái thân này đó, okay, your DNA is preset. Cái DNA quý vị nó có sẵn rồi. Okay, and makes you are able to undergo your retribution or enjoy your blessings as well. Và vì cái đó quý vị có được cái khổ quý vị phải trả nợ lại người ta, và cái sướng để quý vị để hưởng thụ được. So you have to pay off your debts to your wife, to your children, trả nợ cho vợ, cho con mình. Okay, and then you enjoy the blessings from your friends, from your father and relatives, hoặc là quý vị hưởng cái sung sướng từ bạn bè mình, từ cha mẹ mình. Okay, so one side you pay off your debts, the other side you enjoy your blessings, so that it's pre-programmed. Okay, mình tới để mình làm những chuyện đó. We came here in order to endure all that
enjoy the pay off the debts and enjoy and collect our debts. Mình tới đây mình trả nợ và để mình lấy nợ. So far so good? Okay, now, there's something is worth stressing, emphasizing. Cái chuyện khi thầy cũng muốn nhấn mạnh cái chuyện này. People only see what's visible. Quý vị chỉ thấy, cái người phàm phu chỉ thấy được cái trước mắt quý vị thôi. You see the thickness of someone's wallet. Quý vị thấy cái gì đó? What's a wallet in Vietnamese? Cái dí, cái bóp của quý vị nó dài chừng nào? Okay? So how thick your wallet kind of tells me how much money you have. Cái dí quý vị nó dài chừng nào, coi để cho thấy quý vị, cho chúng tôi thấy được quý vị có tiền nhiều là ít. Okay? You only see what's visible, quý vị thấy được cái bề ngoài thôi. Okay? So for example, thầy cho cái ví dụ. For example, for a person who is a billionaire, ví dụ một cái người ta trọc phú, alright, or a famous celebrity, hoặc cái người ta nổi tiếng. So first so good. They have money, they have fans, they have adoration, they have power and all those things. When they die, lúc họ chết, when they die, they fall, right? Most of them fall. Khi mà họ chết, họ đọa. So far so good. Whereas a person who's poor like you, một người cứ nghèo như quý vị, you only have 10 cars, khi có 10 chiếc xe thôi, compared to them have, 22 Rolls Royces. The Rajneesh, okay, has 22 Rolls Royces. My master's competitor, he had more than 22 Rolls Royces. Okay. Hồi xưa có cái ông thầy đó, Ấn Độ đó, là cạnh tranh với ngài Tiến Hóa đó, có chuyên môn thích xe Rolls Royce. Okay, and so you see this person who have all you have a person who doesn't have the same amount of money, the same amount of notoriety, but then they get to go to the Pure Land when they die. Mà khi mà họ chết, họ đi về vãng sanh Tây phương cực lạc. Who's richer? Người nào giàu hơn? I ask you. Clearly, Warren Buffett is richer. No, never mind. Pink. The person that can do both is richer. It's always a troublemaker. Phá đám người ta. Cái người mà làm được cả hai mới thực sự là giàu. He says, I'm more impressed when someone can do both. It's a different topic. That's my excuse. I can't explain everything to you. My point being that's what I meant last week when I explained about visible assets versus invisible assets. Đó, ý thầy nói về cái mà cái tài, cái sở tài quý vị, là cái mà quý vị thấy được và cái quý vị không thấy được. Clearly, the person who gets to go to the Pure Land, his invisible assets are far greater than that person who is rich and famous and successful. Rõ ràng cái người mà vãng sanh được Tây phương cực lạc, đương nhiên cái phước người ta cao hơn là cái người mà thành công mà giàu trọc phú đi nữa, cũng thua, cũng không giàu bằng người kia. Người mà đi được Tây phương cực lạc họ giàu hơn nhiều. So clearly the people who can go to the Pure Land are far richer than the richest man on this earth. Yes? Unless the richest man also goes to the Pure Land. There you go. There's the example. Oh Lord, why me? Okay. Đồng ý không? Cái người đi theo phương cực lạc đương nhiên người ta giàu hơn cái người mà giàu có ở cái xứ này hơn nhiều. Ta giàu có mà ta đọa xuống địa ngục thì cái giàu đó đâu có bằng cái người mà đi được theo phương cực lạc. Okay?
So, cái ý nghĩa của cái mà hiển với cái nó lặng ở đó, hiển cái vị người phàm phu chỉ thấy được cái hiển đó thôi, còn cái lặng xuống đó, là cái mà nó lớn dễ sợ lắm. What happens is your invisible assets are so much bigger for those of you who are blessed. Những cái người có phước đó, cái phước họ nó lộ ra nữa, nó giấu ở trong cái của mà nó chìm, của chìm. Okay, the really rich ones are the ones who have hidden assets. Người mà thực sự giàu, cái việc thấy không được, you cannot see the wealth, không thấy được cái giàu của họ. So far so good. Case in point, the Buddha, Đức Phật, the Bodhisattva, Phật, Bồ Tát, họ giàu dễ sợ. They're incredibly wealthy. Remember in the Lotus Sutra, cái vị nhớ kinh Pháp Hoa không? Ngũ Chinh Yi Bồ Sát, vô tận ý Bồ Tát. Endless intention Bodhisattva. What happens? He wanted to make an offering to the Buddhas, muốn cúng cho Phật. What happened? Đưa bàn tay trắng ra. He says, and a priceless necklace appeared in his hands. Xin ý một cái đó, là một cái chuỗi trân châu nó vô giá, nó hiện ra tay ngay lập tức. So he can offer to the Buddha, to Shakyamuni Buddha, để tôi cúng cho Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. He wants it right there, muốn là hiện ra ngay. Or the universal monarch, hoặc là ông vua gì không? What's that guy? The wheel turning monarch, hoặc là ông gì đó, ông chuyển luân thánh vương. He has a treasury jewel. Ông chuyển luân thánh vương có một cái bảo tàng, cái tàng bảo. Whenever he needs money, whatever he needs on wealth, mỗi lần cần tiền, the earth can open up for him to pick whatever he wants. Only when he needs it. Lúc cần, muốn cái đó nó hiện ra ngay lập tức. That's true wealth. Not the kind of wealth you have to carry around and put in Bank of America. Okay? One of my disciples right now is losing money like hell because her money is tied up in stock markets. Đệ tử của thầy, con người bây giờ đang lỗ dễ sợ, tại vì bao nhiêu của cải để vào trong mấy cái đầu tư cổ phần, mà cổ phần đang tuột. Bây giờ lỗ quá trời. Okay, you see that? Visible wealth, and now all the stock market mutual funds are decreasing like crazy, except for Tesla shares. See that? So are you sure you want to convert your invisible assets to visible assets? Nào có người nhắc là có người lúc trước đòi thầy làm sao thầy dạy con cái cách để mà chuyển từ vô hình nó thành hữu hình thầy, cái của vô hình nó thành hữu hình. Vô duyên lãng xẹt. How silly of a request. Okay, does it help? Wow. Internet people are satiated. Okay, so going back to slide 208. So that's the basically I look at the Lankavatara Sutra is a lot of theories at the higher level. Thành đại cái khái nói là kinh Lăng Già này giảng về cái lý thuyết ngoài thôi. And that's now I understand why my master never took the time to explain it. Thầy mới hiểu tại sao Ngài Tuyên Hóa không bỏ thì giảng kinh Lăng Già này. It's not a good use. Không có lợi cho chúng ta. Not useful for us. Thời chúng ta tốt hơn là nghiên cứu kinh Lăng Nghiêm. Definitely, I highly recommend you investigate the Shurangama Sutra, not the Lankavatara Sutra. Thì khuyên quý vị nghiên cứu kinh Lăng Nghiêm, đừng nghiên cứu kinh Lăng Già. Okay?
Lankavatara, all these things here are still at the theoretical level. Đây là nói về cái lý thôi. The Shurangama Sutra tells you the actual nuts and bolts of it. Cái này cái kinh Lăng Già là kinh lý thuyết, còn kinh Lăng Nghiêm này giảng cái gì về cái bù lon với lại với đinh với búa. Okay? 209. Sutra text. He made obeisance to the master, seeking an explanation of the meaning. Lý sư chiếu trệ chỉ ý. Nên đến lễ đại sư cầu giảng nghĩa này. So he bowed. Okay? Đảnh lễ sư. Yeah, so before you ask, you bow. Trước khi mà hỏi, đảnh lễ. Okay? Why? Tại sao như vậy? Why? Tại sao phải đảnh lễ? Why can't we casual like the Americans? You say, hey man, what's happening? Tại sao mình như cái người bản xứ Mỹ này, mình thoải mái hơn? Why can't we be like, friendly? Mình thân thiện với nhau hơn. Why does he have to bow? Tại sao đảnh lễ làm cái gì? Come on. Don't be shy. Internet. Friends and respect. Respect. Very good. No more? Create blessings and humble the ego. Create blessings and humble the ego. Also very good. Excellent. Internet. Okay. Primarily. Yes, Pinky? They want something. They want something. This guy's so cynical. Did you have lunch or something? Probably something you ate. Of course he wants something. Don't you want something? Who doesn't? What kind of nonsense is this? It's just like you're so cynical. Someone comes to you, oh, he must be up to something. That's suffering, living in fear. See? Như nói người ta đang mong cầu gì, truy cầu gì, ta nói đương nhiên mình sống phải truy cầu, không truy cầu mình sống làm gì, đúng không? Again, it's a Mahayana tradition. Đây là một cái truyền thống đại thừa mình. Why is it all these people are outstanding people? Đây là những cái người rất là giỏi. How come they go to see a good advisor? Tới gặp một cái người thiền tri thức. Even the emperor go to see a monk. Okay, một cái người hoàng đế tới gặp ông sư. They still have to bow, vẫn đảnh lễ như thường. Why? Tại sao như vậy? Why? And it's not done anymore. Bây giờ không ai làm như vậy được nữa. Especially in modern times, in America, you don't bow to people. Như cái thời buổi văn minh này, ở xứ Bỉ này, đâu có ai mà đảnh lễ người ta làm gì. What kind of nonsense is this? Why? Tại sao như vậy? How do you say in Korean? Where? It sounds like French. Where? Yeah? Why? Why do you bow? Yes, green. Why? This is the guy who's about to speak to you. Every time he sees me, he's I said, oh. Yes. 자신을 낮춰야지
마음의 그릇을 비울 수 있기 때문입니다. Ah, we finally have a machine that disguises the voice. Translate that. He needs to No, lower. translate that into Korean first. Finally, we have a machine that disguises his voice. We need to lower our mind and then empty our thoughts. It's a joke. Yeah. American joke. Yeah. Koreans don't get it. He gets it. Yeah. To make yourself receptive to the teaching. Okay? Basically, cái vị đảnh lễ như vậy là cái vị khiến cái chuẩn bị cái tâm quý vị để mà nhận cái lời dạy. Meaning what? Nghĩa là sao? Someone said it earlier. Huh? Shut up and listen. Okay? Shut up. Câm lại và lắng tai nghe. Shut what up? What does it mean, shut up? Câm lại nghĩa là sao? Hả Linh? Câm nghĩa là sao? Mình ngừng nghe thầy. No, câm là sao nghe được? Vô duyên. Hả? Green. Shut your mouth and open up your ear. Shut your mouth, open your ears. No, duck. Shut up. Yes, over there, green. Dạ thầy, don't think. Excellent. Oh, Vietnamese people. Very good. Shut your mind up. Okay? Stop thinking. Your mind is too noisy. Óc cái vị nó ồn quá đấy. Don't you think? The good advisor, before he speaks to you, look at you. No, you can't. You can't because you're not receiving. You're still plotting. Cái người thiền tri thức nhìn cái vị nói là thằng này đang tính toán, đang lừa qua đảo lại đưa. You ever met with anyone like a salesman who says, "Oh, they go this left and actually going right"? Huh? Giống như đá banh vậy đó, lừa qua đảo lại. Okay, that's your mind right there. Gặp người thiền tri thức mà cái óc quý vị nó cứ lừa qua đảo lại hoài. Okay, and that's why shut up. Câm lại. Shut your mind up. Đừng có tính toán. Don't discriminate. Don't think. Đừng có tính toán. Đừng có suy nghĩ. Shut up. Okay? If your mind is respectful and clear, that's when the good advisor says, okay, I will help you. Okay? You are able to receive my teaching. Người thiền tri thức á, ta nhìn cái vị, ta quyết định là nên nói là không nói. He has to decide whether it's time to tell you or not. Okay? And it's only when your mind is empty, okay, that's when he's gonna feel that you're ready to receive the teaching. Cái tâm cái vị nó lắng rồi á, thì lúc đó người thiền tri thức mới quyết định là dạy cái vị. Okay? So far so good? So the bowing, show respect, okay? And because you're respectful, you wait attentively. Mình đảnh lễ để mình tỏ cái lòng cung kính. Khi mình cung kính rồi, mình không cự quậy. You alright? You see, like, when you see the Buddha in front of you, do you go, do I... Cái vị đứng thấy Đức Phật tới đó, trước mặt cái vị có ngồi tính qua đảo lại, lừa qua đảo lại không? Dám không? Would you? I wouldn't dare. I wouldn't even dare. I wouldn't even blink.
gặp Phật một cái là thầy không dám nháy mắt, đừng nói chuyện mà suy nghĩ nữa. Right? Well, you're not Vietnamese, you wouldn't understand. 211, Sutra text. The Master said, the three bodies are the clear, pure Dharma body, which is your nature, the perfect full reward body, which is your wisdom. Sư曰, sang sanh者,精进法身, rủ chư sinh ye,圆满bao sân, rủ chư chư ye. Sư nói ba thân là thanh tịnh pháp thân, đó là tánh của ngươi, viên mãn ba thân là trí của ngươi. So the masters give an answer right away. So ngài Huệ Năng trả lời ngay lập tức. So clearly this Zhi Tong here is very respectful and very eager to receive the teaching, receive instruction. Ngài Huệ Năng trả lời ngay lập tức là tại vì ngài thấy ông Trí Thông này đó là cái tâm cung kính và đã sẵn sàng hấp thụ được, có đủ sức để hấp thụ được lời giải, thành trả lời. So the Dharma body, the three bodies are the Dharma body, reward body, and transformation bodies. Okay, ba cái thân là pháp thân, báo thân và ứng thân. Okay, so he said pháp thân là cái Phật tánh của quý vị. He says, your Dharma body is your Buddha nature. Obvious, right? Pháp thân là cái Phật tánh của quý vị. So far so good. Obvious, right? Perfect full reward body is your wisdom. Viên mãn báo thân là cái trí của quý vị. Why? Tại sao vậy? Pink. Don't hold your breath. Breathe. Why? He's frozen. Yeah. Just lost another one. Mới mất thêm người. This is so intuitive and you guys don't get it. Cái này nó có ý nghĩa lắm mà quý vị không thấy được. Why does Master Hsuan Hua, appear to be so short? I mean, oh no, never mind. Just kidding, I take it back. Thầy đùa, thầy nói là tại sao Ngài Tịnh Hóa lại hiện xuất thân ra cái thân sao mà nó có luồn dữ vậy? Thầy đang chọc ổng. Ông có, no, that's transformation body is later. Nó là cái hóa thân phần sau, later, okay. That's a joke that we'll hold later. That's joke number 59, okay. The reward body, okay. The reward body, the perfect full reward body, viên mãn báo thân. This is a reflection of all your superior blessings. Cái viên mãn báo thân này là cái phản ảnh, là cái phước báu quý vị, nó lớn dễ sợ lắm. Superior level blessing. Cái phước báo quý vị nó không thể bất khả tư nghị. Okay? That you take one look and say, wow. Thành mình thấy một cái là mình khớp ngay lập tức, mình thán phục, trầm trồ thán phục ngay lập tức. Okay, so far so good. Okay, so it's a full reward body here, humongous. Cái báo thân nữa, nó to đồ sộ. You can't even see from top to bottom. Không thấy được ở trên ở xuống. Because we're too tiny, we're just like a mosquito looking at a mountain. Giống như mình chỉ con kiến, con muỗi mà thấy nhìn cái núi vậy.
Sao thấy hết được? You cannot possibly see the entire mountain as a mosquito. Yes? Con muỗi làm sao thấy được cả cái núi được? So far so good. So this is full reward body here is your wisdom. Cái trí của quý vị. Because tại vì nó như vậy, it just is. Your wisdom, if it has to take a shape, when you're at the level of bodhisattva, cái trí của quý vị, trí huệ quý vị, nếu nó cần hiện ra đó, tới trình độ Ngài Bồ Tát đó, it's that kind of manifestation. That's how wonderful, how huge your wisdom is. Cái người Bồ Tát đó, khi mà tới mà cần lộ ra cái phản ảnh ra cái trí huệ của Ngài đó, nó đồ sộ, nó to, nó vô tận như vậy luôn, dễ sợ như vậy luôn. Okay, how impressive the wisdom is. So far so good. No, you want numbers. It's more zeros than you can count. Mà cái mình muốn nhìn đếm ấy, thì nó có nhiều số không dễ sợ quý để đếm không nổi đâu. So far so good. It's okay. We'll get there eventually. A few more help us. Vài kiếp nữa. Sutra 13, Sutra text. And 100,000 mirror transformation bodies, which are your conduct. To speak of the three bodies as separate from your original nature is to have the bodies but not the wisdoms. Trên bài y hóa身如之行也，若离本性，别说上身，即名有身无智。Thiên bát ức hóa thân là hành của ngươi vậy. Nếu ngươi lìa bổn tánh mà nói riêng ba thân, tức là nói có thân mà không có trí. Oh, beautiful. Dạy hay đấy sao? This is such a beautiful teaching. Ngài nghe, I don't know why, but I think I wish I could was alive when Master Hui Neng was there. Thầy tiếc là phải chi mà mình sinh sớm hơn một tí tới để gặp Ngài Hui Neng. I would love to shine his shoes. Tới để mà chui giày cho Ngài. Okay, would make me happy. Hey. That's true happiness. Shining his shoes. Is it suffering happiness? To me, it's happiness. Nói cái vị hồi đó mà thầy được đi tới mà đánh chia cho Ngài Lục Tổ không là mừng hết lớn luôn, sướng không thể tưởng. Okay. I don't care you think it's suffering. I don't care. Cái vị nghĩ là thầy khổ, không cần biết. All day, I will shine his shoes. You will understand. Cái vị thầy hiểu được cái cảnh giới này. True happiness through discrimination. Transformation are your conduct. Hóa thân là cái hành của quý vị. Because the bodhisattvas like Master Hsuan Hua, joke number 59, remember? Tại vì cái Bồ Tát những ngài tiến hóa, okay. Hồi nãy thầy nói đó, tại sao ông lùn đó? He decided his conduct is that he's going to manifest as a short man. Hiện ra cái thân luôn. Because his conduct, cái hành Ngài như vậy. So that everyone can look, hey, look down upon him. Isn't that cool? He could manifest as a very tall man
and handsome like an arhat. Ngài cũng có thể thể hiện ra làm con người tứ quả La Hán. Trời ơi, oai phong lẫm liệt. It's so adorned, so beautiful. Okay? No, he chose to be short. Tại vì hiện oai phong lẫm liệt hiện ra lùn, tịt. Okay? Because his conduct, hành người ta như vậy. He doesn't want you to look up to him. He wants you to look down upon him. Ngài không muốn cái vị nhìn lên mà nhìn xuống đối với Ngài. That's the conduct, cái hành của Ngài. That's why his entire life, all my interaction with him, he's totally unimpressive. Thành ra khi mà thầy gặp Ngài Tiêu Hóa vài lần đó, thầy không bao giờ thấy Ngài lộ ra cái gì mà đặc biệt. Never let out anything outstanding. He's just a short Chinaman. Người Tàu luôn. You notice that? And all his disciples, ngược lại, đệ tử Ngài Tiến Hóa, đệ tử Ngài Tiến Hóa ai cũng đi cũng là oai phong lẫm liệt. Did you know that? You noticed that? You met any of them? They all. And Master Hsuan Hua? Never mind. Disappointing. Ngài Tiến Hóa là người duy nhất, is the only person I met who's truly unimpressive. Ngài Tiến Hóa, Ngài người duy nhất trong cuộc đời của Thầy mà không có gì nó đặc biệt hết. Nothing special about this guy. It's fascinating to me. Cái đó Thầy phục dễ sợ. I've never seen anyone like that. Chưa gặp ai được như vậy. Never. That's why he's so impressive to me. I cannot forget that image, those images. He sits in a wheelchair. Thầy không thể nào quên được những cái hình ảnh mà thầy thấy. Only a few times I met with him. Gặp được vài lần thôi. When he sat there and spoke the Dharma, ngồi đó giảng kinh. Okay. First time I saw him was at ITI. Lần đầu tiên gặp Ngài at ITI. Hận Sử was there translating with him. Hận Sử, yeah, I know my master talking about. Okay. Ngài ngồi giảng kinh tài. Hận Tật ngồi bên cạnh. Nói là tao dịch hay dễ sợ. I'm the only one who understands him. You know, the attitude, cái thái độ nó như vậy. And then next time I saw him, lần sau thì gặp ở Ngài. His house in West Covina. Ở trong nhà có Ngài, a townhouse in West Covina, okay, and very frail, he's dying, đó là bệnh dễ sợ lắm, okay, là đang chết, sắp chết tới nơi nào, okay, very frail, and yet, totally, nothing impressive. He was even trying to impress me because I wanted to ask him to live the home life. Thầy tới đó, thầy để xin xuất gia, mà Ngài tà như vậy thôi, nhưng bình thường, there's no change, okay, nothing outstanding. You don't realize that every time someone comes and asks me to live the home life, I say, thầy bây giờ biết ai mà xin xuất gia với thầy cầu nguyện lên tôi, you're making the right choice. Ông lựa chọn thông minh, khôn ngoan lắm. Chùa chúng tôi hay lắm. Our temple is pretty advanced. So it's amazing how ordinary this man here, the most ordinary man that I've ever met. Cái người bình thường nhất mà thầy cả gặp được. Everything so ordinary, including his shortness. Lùn cũng bình thường luôn nè. You know that? Okay, and that's why
And that's his practice, this form of practice. And so the myriad 100,000 myriad transformation body. Cái ý nghĩa chỗ này là thiên bách ức hóa thân. The 100,000 myriad transformation body. This is very Chinese. Tao. Okay. By 千百亿. Okay. Why? Hey, English people, the Chinese says 千 is 1,000, bai is 100, yi is 100 million. Okay, well, they translated it as 100,000 myriad transformation body. Is that okay? Can we do like 1,000, 100 myriad? Huh? The Chinese 1,000, 100 myriad. Myriad is countless. Huh? So English is go from small to large? By 千亿. Yeah. Oh, anyway. So the point being that on slide 213, ở tâm 213, you have the 100,000 myriad transformation bodies, cái thiên bách ức hóa thân này. It's because, tại sao như vậy? Because the Bodhisattva practices those many practices. Tại vì người Bồ Tát đó có những cái hành như vậy. Okay? They have each lifetime, okay? Each body is to practice a different kind of peculiar practice. Thành mỗi cái hóa thân đó để ra hiện ra để mà tu một cái hành khác. So far so good. Hsuan Hua's practice is, cái hành Ngài Tiến Hóa là sao? To take on your body so that he dies for you. Cái hành Ngài Tiến Hóa là take on your sickness, là nhận cái bệnh của quý vị để ông chết thế quý vị. That's why he died very young. Vì về chết sớm. You see that? That's his practice. Cái hành nguyện Ngài là vậy đó, là dùng cái thân này để mà hứng cái bệnh của quý vị, để ông chết thế quý vị. So he chose to use his body to die on your behalf. That's why he used to heal people left and right. Đời xưa Ngài còn sống, Ngài cứ chữa bệnh hết bao nhiêu người khác. And I didn't know back then. Otherwise I would have asked, could you fix my problem here? Thầy biết thầy cũng xin Ngài chữa bệnh rồi. Damn, I can't fix this problem here. Có cái bệnh mà chữa không được. I've been trying to fix it, I can't. Chịu thua. Okay. I tried hands and eyes, but still runs to a mountain. Anyway, so these bodhisattvas, they decide to have these manifest a body in order to practice a different type of peculiar practice as part of the pathway to become a Buddha. And Bồ Tát là có tu đủ thứ cái hành khác nhau trên con đường tới Phật quả. And that's required. Okay, nó tự động. You cannot say that I can do anything but I won't die for you. Nói là tôi làm nhảm chứ không có chết cho quý vị đâu. Okay? Someday you have to die for others. Ngày nào đó quý vị phải chết cho người khác. Okay? It's nothing they don't do. Nói cách khác, these numbers here, cái số lớn như vậy, nói quý vị biết là những cái hành Ngài Bồ Tát đó, nó là vô tận vô biên. This tells you that it means that their practices are countless. Cái hành nó vô tận, đếm không được luôn nữa. Is that clear? You don't say that just like here we get a degree by going through dissertations and getting your coursework. Doesn't work like it's endless.
Đừng phải giống như quý vị có cái bằng tiến sĩ là quý vị chỉ cần học bao nhiêu lớp đó rồi biên cái bài ra là xong. In the Bodhisattva path on the way to Buddhahood, okay, your practices need to be numberless. Con đường Bồ Tát đạo đó, quý vị muốn tới Phật quả đó, okay, nó khác cái thế gian pháp ở chỗ là quý vị phải cái hành quý vị phải vô tận vô biên. So far so good? Okay, 215. 215. Sutra text. To remember that the three bodies have no self-nature is to understand the four wisdoms of Bodhi. Listen to my verse. Rô wu san shen wu you zhi xing, ji ming su zhi Budi, tinh wu ji yue. Bằng ngộ được ba thân không có tự tánh riêng, tức gọi là tứ trí Bồ đề, hãy nghe tề kệ ta. So before that, the prior section, it says, if you look at the three bodies as separate from your original nature, is to say that you're neglecting the wisdom. Cái phần trước ở tấm 213 nói rằng nếu mà nói về bát tam thân mà không có nó tách ra cái Phật tánh thì giống có thân mà không có trí huệ. Okay? All the three bodies are part of your nature. Cái tam thân này chỉ là Phật tánh quý vị thôi. Alright? So now we back to slide 216, trở lại tấm 216. So when you explain three bodies as apart from the self-nature, you have bodies with no wisdom. Ta nói là trí huệ giảng về cái thân mà không nói nó tách ra với là cái tự tánh thì giống như có thân mà không có trí, không có trí huệ. So just this is the Venerable Hui Neng's way of explaining the three bodies in the context of the Buddha nature. Thành ra Ngài Hui Neng Ngài giảng cái tam thân này á, and you talk about the Dharma body, the reward body, and the transformation body. Tam thân là pháp thân, báo thân và ứng thân. Nó chỉ là Phật tánh của quý vị thôi. They're all your self-nature. Alright? Nghe lời kệ. 217. Sutra text. The self-nature is replete with three bodies. When understood, the four wisdoms are realized. While not apart from seeing and hearing conditions, transcend them and thus ascend to the Buddha realm. Zhi xing, ju san shen, fa ming cheng su chu, bu li jian, wen yuan, chao ran, teng phổ đi. Từ tánh đủ ba thân phát minh thành tứ trí. Chẳng lìa duyên thấy nghe, siêu nhiên lên quả Phật. The self-nature on slide 218, ở tấm 218. The self-nature is replete of the three bodies. Cái Phật tánh mình đó, nó bao gồm cái tam thân của quý vị. Okay. When understood, the four wisdom, not the four. Sorry. When you, first of all, the teaching is very interesting. Cách Ngài Huệ Năng dạy rất là đặc biệt, rất là hay. He says, first of all, your self-nature, your Buddha nature has the three bodies already. Một cách khác, Ngài Huệ Năng giảng rất là cốc lộc mà nói cái Phật tánh quý vị nó có sẵn tam thân rồi. You have the three bodies. You have the three bodies. Not her. Not him. Maybe two. Ngài Huệ Năng nói là cái Phật tánh
Nghĩa là ông có được cái tam thân rồi. You have the Buddha nature, you have the three bodies. Có Phật tánh không? You have the Buddha nature. Hey, alo. You have the Buddha nature? Huh? Huh? And then you have three bodies. Okay? Three bodies. Okay? And if you understand that, if you discover that, it's not understood. Farming is understand by discovery in the sense. Cái chữ phát minh này, hiểu này, nó có ý nghĩa là mình mới khám phá ra. Okay? It has understood here, it has a sense of discovery. Nó có cái ý nghĩa là farming là khám phá ra. Yes or no? Farming. See, how come I'm Vietnamese? I understand Chinese so well. Huh? The farming, you understand it. Okay? Typically, I don't understand Chinese, but today, for some reason, the farming here is you discover. Cái phát minh này mình khám phá ra. You hear that the three bodies are in your self nature. Quý vị nghe cái Phật tánh mình nó có sẵn tam thân. Okay? And what's the difference between what does it mean farming? Mà quý vị khám phá ra. Okay? Then it becomes it becomes the four wisdoms. Mà khi quý vị phát minh được, quý vị khám phá được như vậy là nó thành tứ trí. You open your four wisdoms. None of you farming, that's why you don't have your four wisdoms. Sẽ nhìn lui nhìn tới, ngắm lui lên, nhìn qua nhìn lại. Yeah. Hey, look up. Okay, no, not her. Anyone would like me to verify for you? Helen, would you like me to check you out? Huh? If you farming or not, để coi thử quý vị đã khám phá ra chưa? Understood? Forget it. Huh? If you farming, if you understood, if you discover that, then you accomplish the four wisdoms. Quý vị mà khám phá ra được, thấy được cái đó là quý vị có được bốn trí ngay lập tức. Questions? Ai thắc mắc gì không? Không cần tu, no need to do chant, không cần thiền gì hết đó. No need to recite the Buddha's name, không cần phải niệm Phật nữa. Don't need to go for rebirth to the Pure Land, không cần qua Tây Phương Cực Lạc nữa. Just farming, just discover it. And you're done. Xong. That's Master Hui Neng styles of teaching. Ngài Huệ Năng Ngài dạy như vậy đó. For us, chúng tôi thì sao? What do we do? Cross your legs. Chùa mình dạy sao? Xếp bằng đi em. Endure the pain. Nhận cái đau đi. Master Hui Neng says, just farming you understand that your Buddha nature, discover that. Okay? You got it. Chỉ cần khám phá ra cái Phật tánh quý vị nó có tam thân là xong rồi. Why? It's so funny. It's hopeless, that's why. Cái học trò thầy, my own disciples, non-disciples are laughing and saying, Master is joking. Ông thầy đang đùa. No, it's the Master Hui Neng who's joking, it's not me. Hopeless, never mind. Dân ngu khu đen. 219. While not apart from seeing and hearing condition, transcend them and thus ascend to the Buddha realm. You discover them while not being apart from seeing and hearing the conditions. Nghĩa là phát minh được trong cái không có lìa cái kiến và cái duyên mà nghe và thấy. Okay, meaning that you are not right now. Okay, you
when you discover that without being apart from your hearing and from your seeing. Okay. Nếu quý vị thấy được, khám phá được như vậy, mà trong cái tình trạng, cái duyên của nghe và thấy, then you just simply transcend them and thus ascend the Buddha realm. Thì như vậy, chỉ cần vượt qua cái nghe và cái thấy thì sẽ đạt vào cái Phật địa. The reason that you're not there yet is because you cannot transcend your seeing and your hearing. Cái lý do quý vị không có được, không thấy được cái đó, không phát minh được là tại vì quý vị không vượt qua được cái nghe và cái thấy của quý vị. Because you say, look at Master's face, he's probably faking it, he's probably joking. Quý vị nhìn mặt thầy, nó ông thầy chắc là đùa với mình. Okay, and you can tell by his voice, nghe cái âm thanh ông thầy rõ ràng thiếu cái sự thành thật ở trong. His voice is phony. You cannot transcend it. Just like I could never transcend Master Hsuan Hua's shortness. Giống như thầy quý vị không vượt qua được cái nghe với thấy, quý vị giống như thầy không thể nào vượt qua được cái luồng của Ngài Tiến Hóa. You notice that? Because of that, I don't have the three bodies and the three wisdom. Vì vậy mà không vượt qua được cái nghe và thấy, thành ra không thể nào có được cái tam thân và tứ trí. Kind of cool, no? Anyway, don't try to understand. Đừng có hiểu. It's okay. Yeah. Don't try too hard. Đừng có. Okay? Don't tire yourself. What? Okay, next time we stop here. Next time we do 220. Ngừng lại đây. Lần sau mình tiếp tục ở tấm 220. Thank you everyone. Okay. Have a nice afternoon at the beach. Yeah. Do we still do the 49 day or are we done?